anh em. Hôm nay mình sẽ giới thiệu cho anh em với một số cái 10. Thì ở đây là những cái phần mình đã tháo cọc bình với là tháo bình ắc quy cổ hút ra rồi. Thì về tiếp theo mình sẽ tháo những phần này xung quanh như kiểu dây số này, dây côn này, dây số này, rồi bắn những con ốc xung quanh hộp số. Đó. Bắt đầu mình sẽ tháo láp này, tháo bánh xe, tháo láp và tút cái láp ra. Sau khi tút láp xong thì anh em lên cầu xả nhất hộp số và lấy láp ra thôi, hạ hộp. Đó, đây. Hôm nay mình sẽ giới thiệu cho anh em về rớt hộp số kèm moni.
các số chân máy. Bắt đầu tháo 1, 2, 3, 4 này, nó tút lắp nó ra nhanh. Quay đi, quay đó. Quay đấy, quay đúng không? Quay đấy, đúng không? Anh em treo lên, bắn cao su chân máy. Rồi hai em lên cầu của bên nó xuống rồi. Số rớt xuống rồi. Đây bên này xuống à? Phía xe kìa. Rồi. Xả cuối cùng là nữa là bê hộp số xuống nha. Sao mẹ cái này vướng rồi? Đấy, còn gì đâu mà vướng.
đạp nặng anh em. Đó. Vậy là đã rớt xong một số rồi, bây giờ mình chỉ bấm vào mét xuống nữa, vào bánh đà xuống nó vớt và thay lên nữa là xong. Rồi, video hôm nay đến đây là kết thúc rồi. Nếu anh em thấy hay thì vui lòng ấn vào nút chuông bên cạnh để chờ đón video kế tiếp. Xin chào anh em.